Betul. Tahu. Kan. Betul. Chăn thì dễ làm bữa. Tí mới có sao mang chứ. Mình uống bia chứ. Nay bia tươi ngon rồi. Chăn. Hả? Chăn. Sáu con à? Người cao à, gạt mồi ra bạn. Cái hơi lưỡi đâm nó sẽ hơi nhạt. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.